Mời em gái Bích Phượng nha. Còn Bích Phượng ơi, vô bình luận cái coi Bích Phượng ơi, Bích Phượng đâu rồi? Em thì Hồng Anh Phúc rồi, anh thích vợ ơi. Ai người ta cũng chê em hết à. Chắc em ở dị quá. Đã từ lâu rồi, giang hồ sóng gió bao ngày còn chiến miên. Mỗi khi đêm về bưng chứng đồi quả tim, nhớ em với cả đôi niềm. Ngày nào em còn nhớ thấy chung mình âu thơ, em thường hay ước mơ bao giờ thôi chân yêu ta sẽ thân gì mái áo cưới mà quá. Ta từ nóng tới bèo hát hay quá gì. Bích Phượng ơi, đã lâu rồi bước giang hồ còn bốn ba xuôi ngược, ngày về đâu hẹn được thì ngày cưới em ơi, còn hẹn đến bao giờ? Lần dừng chân đòi qua tim, nhìn màu áo cưới anh nhớ người yêu. Nhàn quá mênh mông tim cả sắc trời, tim thương nhớ tim chiều quang biển biệt. Em ở thành đô có thấy nhớ ánh chiều buông trời giăng mây tím. Hay quá Bích Phượng ơi. Cả nhà vừa nghe tiếng hát của Bích Phượng trên đường lai cánh nguyện, bài tăng cổ áo cưới màu hoa cà. Mỗi ngày hai đứa về chung lối, xuôi ngược nẻo đời em với anh ơi. Những hôm nay phố phường còn lắm mưa bay, nẻo đường đầy kẻ chông
ngồi nghe súng nổ tưởng chừng mơ hồ, như tiếng pháo chu huy tiền đưa một người đi. Nếu một ngày mai trên bước du quy sáng vắng nhóm đường đi em về bên người khác, xin gửi lại anh chiếc áo màu hoa tím làm hành trang để em cất bước theo chân. Hay quá. Về chi bao ngày xưa trong vui kỷ niệm cho chừa lòng ai. Dù nào thông thương mà sai men sầu chưa cạn sao đắng cay ngập lòng. Em về vui sống bên chồng, còn anh thương nhớ chờ mong một đời. Hay không em? Anh Phạm ngủ hả gì vậy? Nếu một mai em về vui duyên mới, áo hoa cà này biết để tặng cho ai. Chiếc đà nghĩ lại chẳng còn ơi, đập cổ kính cũng không tìm thấy bóng. Vẫn còn nguyện vẹn sắc tình đi, tiếng pháo nổ vang tai tiếng sương, áo tím cài quá đẹp mong đầu. Thế ai nấp luôn. Hay quá Bích Phượng ơi, cảm ơn em gái chủ tịch Phượng đã vào đường live xong ca cùng anh nghe. Quá tuyệt vời luôn.